Mắt ơi, mắt ơi, con ơi không có tội đâu mà mắt ơi. Ơi chỉ là ai ơi, mắt ơi, mắt con ơi. Ai biết cái mặt của mình ơi. Ông nội tôi ấy, ông nội tôi ông sang bên Campuchia rồi. Tôi biết manh mối của mình rồi, biết chỗ của mình rồi. Ông mắt tôi, mắt tôi, mắt tôi là mắt ông ấy, mắt tôi. Ừ, ừ, thả tôi ra. Mình mơ giấc mộng là bí mật của mình lộ hết rồi, đã lộ hết rồi. Cái này là đi xem mình trốn đi sang Campuchia với bố Thảo hay không. Nó biết thế mình phải trốn ra. Giấc mơ đấy là niềm đáo của mình rồi, lộ rồi, mình phải biết mấy lời dặn con là mình đi dặn Thảo vợ chồng nữa, mình đi thôi. Biết. Mình phải đi nhanh lên đi bắt xe này, đi vượt biên sang bên kia với bố Thảo sang biên giới. Nhỡ xe này không gặp được bố Thảo. Đi nhanh rồi, phải bắt xe rồi, xe không lại nhỡ. Sao nó đấy rồi. Sáng rồi em. Ánh sáng đấy, con ngủ không biết gì. Sáng rồi em. Sáng rồi em.
Vậy em dậy ăn sáng gọi mẹ về nấu ăn sáng, gọi mẹ dậy. Hôm qua vợ chồng mình lấy được tiền gọi Tuyền thì sáng nay ăn sáng vợ chồng mình đưa mẹ về bên kia. Xong rồi lần này dọn dẹp thì vợ chồng mình đưa bà về bên đấy sống, để xem ý mẹ thế nào. Xong em gọi mẹ dậy. Để anh rửa chăn em dậy. Xem mẹ dậy chưa ấy. Đến đây mặt trời ngủ ngon lắm. Mẹ dậy rồi không? Hôm nay mẹ dậy sớm đấy nhỉ? Thế là mẹ dậy mẹ ra ngoài sân, mẹ tập thể dục ngoài sân không? Mấy hôm nay sao thời tiết này ngủ anh mới ngủ ngon mà ngủ ly bì nhỉ? Giấc ngủ sâu không muốn dậy. Đó ăn cơm. Ra ngoài cổng tìm mẹ. Hôm nay mẹ sao mẹ dậy sớm thế nhỉ? Sao lại đi đâu không ở sân này? Bà đi đâu lạ thế nhỉ? Qua này thấy mẹ có biểu hiện rất là lạ. Hôm nay lại dậy sớm lại đi đâu này? Mẹ ơi! Mẹ ơi! Ơi, hôm nay đi đâu nhỉ? Hả? Nhắc của mẹ à? Em thấy ngoài cổng á. Anh tìm sau nhà cũng không thấy mẹ đâu. Ủa, sao mẹ lại hay mẹ lại bỏ đi à? Mấy hôm nay anh thấy mẹ có biểu hiện rất là lạ, hay ngồi hay nói lẩm bẩm suy tính một cái vấn đề gì. Mẹ bỏ đi rồi. Vợ chồng mình đi tìm. Không mẹ, chắc mẹ biết đi từ lúc nào này. Vợ chồng mình thử ra ngoài quanh quanh đây tìm xem có. Bà đi ở lúc này. Mẹ ơi! Mẹ! Mẹ ơi! Mẹ đi lúc đi... Sao mẹ đi từ... Mẹ đi sớm nhỉ? Mẹ ơi! Mẹ ơi! Mẹ đi đâu? Mẹ ơi! Mẹ! Mẹ ơi! Mẹ! Mẹ ơi! Được đấy có không? Nếu mà mẹ đi thể dục thì mẹ chỉ đi quanh quanh làng này thôi. Anh nhà nghĩ sợ mẹ lại bỏ đi xe, chồng mình về lấy xe. Mẹ thì chắc là mẹ đi xe mất. Mình lấy xe đi gọi. Mình phải lấy xe thì không thì mẹ đi xa mất.
đồ đạc của mẹ em còn đó. Nếu mà đồ đạc vẫn còn thì chắc mẹ chỉ đi quanh đâu đây xem là mẹ có để lại cái gì không. Nếu đồ đạc vẫn còn thì mẹ chưa đi đâu. Đấy, em xem đầu giường mẹ để điện thoại đấy á, để xem quần áo mẹ ơi đằng sau còn không. Bố ơi, mẹ rút hết quần áo đây rồi. Có hôm bộ quần áo mẹ phơi đằng sau này mà giờ mẹ rút hết rồi. Hả? Cái gì đấy? Mẹ viết để lại. Nét chữ của mẹ này. Mẹ viết đầy đúng nét chữ của mẹ. Mẹ viết để lại cho vợ chồng mình này. Mẹ phải đi, đừng tìm mẹ. Hãy quên đi tất cả. Nếu con tìm ra chiếc hộp, hãy giấu nó đi. Nếu để lộ, con sẽ mất hết tất cả tương lai. Mẹ đã giấu chiếc hộp dưới gốc cây khế bên nhà cũ, nhưng mẹ đào bới vẫn chưa tìm thấy vì mẹ không nhớ vị trí của chiếc hộp đấy nữa. Thế này chắc mẹ bỏ đi rồi, chắc vì chiếc hộp này nên mẹ bỏ đi, không muốn vợ chồng mình tìm chiếc hộp đấy. Anh nghĩ trong chiếc hộp đấy chắc chắn sẽ có cái gì quan trọng mà mẹ lại không muốn kể cho anh biết từ trước đến giờ. Trong chiếc hộp mấy chắc mẹ giấu bao nhiêu năm nay, mẹ không muốn cho anh và vợ chồng mình biết về chiếc hộp này. Không biết có cái gì mẹ lại giấu vợ chồng mình. Mẹ lo lắng mấy ngày hôm nay anh thấy còn mẹ nhiều lúc mình thấy mẹ hay ngồi trầm tư suy nghĩ để mà không thể mất tương lai của nó được. Mẹ suốt ngày lẩm bẩm ở đấy, mình phải làm cái gì đấy không để tương lai của nó bị hủy hoại vì mình. Mấy ngày anh thấy mẹ cứ kỳ lạ này, anh lại không để ý. Mẹ ơi, có cái gì thì mẹ phải nói rồi chúng con sẽ giải quyết được. Sao mẹ lại bỏ con đi như thế này? Không biết mẹ nói về chiếc hộp này sẽ liên quan đến tương lai của anh. Mà đây bên dưới mẹ lại bảo là mẹ chỉ nhớ là mẹ chôn ở dưới gốc cây khế, mẹ không nhớ vị trí. Một nửa mẹ muốn giấu chiếc hộp đấy nữa đi, một nửa mẹ lại nói vị trí cho anh là góc quanh gốc khế. Cái này, hộp này liên quan đến tương lai của anh. Anh sẽ không để chuyện này lắng lại được. Anh sẽ phải tìm chiếc hộp đấy. Anh phải tìm mẹ, tìm lại chiếc hộp để biết tương lai của anh sẽ liên quan gì đến cái hộp này mà mẹ giấu anh như thế. Anh nghĩ chỉ thời gian gần đây mẹ bị ảnh hưởng đến tâm thần, mẹ hay hoảng loạn thì mẹ mới nhớ lại được cái ký ức của ngày xưa, thì mẹ mới nói hay lẩm bẩm là chiếc hộp về chiếc hộp thì anh mới biết được. Thì trước nay mẹ giấu kín anh, mẹ không nói cho anh một cái vấn đề gì về một cái bí mật gì mẹ giấu bấy lâu nay. Này, anh phải tìm lại mẹ để về tìm lại chiếc hộp. Thì vợ chồng mình đi tìm mẹ nhé. Chắc mẹ chưa đi xa đâu. Đấy, đóng cửa. Chúng ta phải đi tìm mà được mẹ. Thôi, mình sang nhà bên xem mẹ có về bên đấy không.
Bác với anh làm đây ạ. Chị ơi, cắt canh làm gì? Nó chết thì chị cắt đi. Chị ơi, sáng nay có thấy mẹ em về đây không chị? Không mà chuyển nó ra đâu. Chị mới làm hay là... Đâu lúc sáng chị cũng cắt cỏ ở đây nhưng mà có thấy ai đâu. Em phải mở cổng đấy, xem mẹ. Một ngàn. Em ơi, mẹ có cho mẹ. Chị ơi, Có. cái cây cỏ xóm để em chặt cho. Thôi chú cứ làm đi rồi Thì ta đấy, thấy nó cành trèo khô. lên này ngã. Ta thấy cành khô ta chặt đi còn gì. Em mấy hôm em về em cũng định chặt rồi nhưng mà về muộn muộn. Chị có ấy được không? Để em làm cho. Thế thì tìm bà đi. Mẹ em sáng nay biết này vợ chồng ngủ dậy không thấy mẹ trong nhà, tưởng mẹ. Thế thì cứ đi tìm xem bà đâu đó chị bẻ những cây khô này về để lấy củi chất siêu nước siêu uống thôi. Chị ơi, chị có ấy được không? Để em cưa cho. Thôi chú cứ đi tìm bà đi. Thế chị tưởng là bà về bên đấy ở với cô chú bên đấy mà. Vâng, để đáng yên em ngủ sáng nay vợ chồng em ngủ dậy lại không thấy mẹ em. Vợ chồng lại đang đi Thế tìm thì bà. cứ đi tìm bà đi để chị cắt được đến đâu chị cắt xong rồi Cây thế là bà ở đâu? cây này của xóm muốn để em nào em rảnh em về em cắt được. Thôi chị thấy cành khô này chị chặt về chị làm củi thôi còn ôi, người ta có giữ không ấy. Vâng. Chị làm nhé, em vào trong nhà. Đi mà tìm mẹ đi. Đấy. Đây, cửa vẫn đóng. Cái này chắc là mẹ có về bên đây, bên nhà này. Anh không thấy có dấu hiệu gì mẹ về bên này. Nhà cửa vẫn đóng, cửa vẫn im này. Đấy, cửa vẫn đóng này. Rồi hay là mẹ sang mẹ đào chiếc hộp rồi mẹ ôm chiếc hộp đến mẹ bỏ đi thật không? Mẹ bảo có cái khế bảo vợ chồng mình ra xem không có. Rồi mẹ bảo phải chôn chiếc hộp phải gốc khế. Anh nghĩ chắc là gốc khế này nữa. Gốc khế này từ lúc nhỏ anh biết thì đã thấy có gốc khế này rồi. Mẹ chồng trước thì trong nốt đào này là đào hôm trước rồi mình thấy mẹ đào mới đây rồi, cả mấy chỗ kia này vẫn nốt đào cũ em ạ, vẫn nốt đào này từ hôm mình và mẹ về đây mẹ đào. Chắc mẹ không về nhà đều bỏ đi thẳng rồi, chắc trốn vào đâu rồi không muốn chúng ta tìm lại chiếc hộp, chắc là mẹ bỏ đi. Đây là vẫn nốt đào cũ hôm trước mình đào. Rồi anh vào lấy thuốc ra, vợ chồng mình thử đào xem trong chiếc hộp có gì nhé, để xem mẹ bảo gì. Vào đi tìm mẹ. Và trong số bức thư mẹ viết lại đấy, mẹ bảo đừng tìm mẹ nữa, anh nghĩ chắc là mẹ bỏ đi thật. Mẹ không muốn vợ chồng mình tìm mẹ. Mẹ chỉ sợ chắc mình hỏi mẹ thì mẹ sẽ không giấu được sự thật, mẹ bỏ đi tìm mẹ rồi đấy. Thế để mình tìm mẹ thì xong mình đào chiếc hộp lên xong ấy. Em đóng cổng để cho mình đi. Chắc là mẹ đi, chắc mẹ chưa đi được xe đâu, mình để đi sang bên để làm bên này tìm. Chị ơi, chị làm đấy, em đi tìm mẹ. Thế hai vợ chồng đi tìm bà xem bà ở đâu. Anh đi bác xây nhá, em đi đây.
báo tiền đấy. Ra không báo tiền. Như con đầu nó phá cây ấy. Treo đỉnh cây rồi. Trèo kinh cơ. Trèo viên mèo khác. Bà ơi, bà hái rau đây bà. Đấy, bà hái rau đây từ sáng này có thấy một bà già tầm 65 tuổi lên đi tập đấy nhá. Đi đường này không bà? Bà không thấy đâu, bà đi tới các cháu không thấy. Không thấy ạ? Bà đi đường nào? Đi đâu mà bà đi nhanh thế nhỉ? Cháu chào bác nhé. Đi tiếp ạ. Vậy hôm mẹ nói với vợ chồng mình là bố anh bỏ trốn sang Campuchia, hay là mẹ lại để dành dụm tiền, hay mẹ lấy tiền mẹ đi sang Campuchia tìm bố nhỉ? Qua cái làng kia, qua ngọn núi sang đấy là đường biên giới của Campuchia Việt Nam ấy. Cho nên mẹ lại muốn sang Campuchia tìm bố, và mẹ lại bảo là không phải lo cho mẹ nữa, mẹ không phải tìm mẹ nữa. Anh nghĩ chắc mẹ chỉ có ý định đấy thôi em. Mẹ sẽ chắc là sẽ đi sang Campuchia tìm bố rồi. Mà mẹ có ý định sang Campuchia thì giấy tờ mẹ thì giờ không có. Anh nghĩ là mẹ sẽ không đi đường chính. Mà không có giấy tờ, mẹ chỉ đi con đường tiểu ngạch vượt biên sang. Mà vượt biên sang thì chỉ đường đấy là đường độc đạo rồi, phải đi qua đấy, băng qua ngọn núi đấy sang được bên kia biên giới Campuchia. Nếu mà mẹ có ý định đấy thì vợ chồng mình đi theo con đường đấy. Từ đây đi sang làng chỗ đấy thì phải mất tầm độ hơn 50 cây đấy. Vợ chồng mình đi đấy. Để theo mẹ này. Tìm hết mấy làng này không thấy mẹ đâu. Anh đi chúng ta đảo cái hộp nhà giấu đi, xem bí mật ở trong đấy là gì, biết mẹ sẽ đi đâu mà không biết được. Vậy vợ chồng mình đi hết cả ngày này rồi, sang đến tận giáp biên giới rồi. Ở trên đường lúc leo trên núi, vợ chồng mình nhặt cái khăn này, đây có chữ, đúng chữ thêu của mẹ. Mẹ xưa mẹ thêu cái khăn này, thầy đúng khăn của mẹ rồi. Anh nghĩ có khả năng mẹ sang vượt biên sang bên kia rồi.
Mà vợ chồng mình giờ quay về đây, anh muốn biết trong cái hộp đấy mẹ và bố để lại cái gì, giấu giếm cái gì trong đấy. Anh muốn biết sự thật nó là cái gì. Vợ chồng mình sẽ ra vườn đảng ấy. Mà mẹ bảo là chôn ở dưới gốc khế, anh thấy mỗi cây khế này thôi em ạ. Mình thử tìm quanh gốc khế này xem có không. Đấy. Xem bố mẹ đã giấu cái gì trong đấy mà mẹ lo lắng phải bỏ đi thế. Mình nhất quyết phải tìm lại sự thật mới được. Thôi, mẹ bảo là mẹ chôn ở quanh gốc khế này, chắc ở gốc khế này em ạ. Giờ mẹ nhớ vị trí nào, bây giờ anh cứ đào, vợ chồng mình thì đào đây xem có. Chỗ này chắc. Có dễ. Đây sẽ có gốc này cực. Chỗ này rất rắn lắm. Nghĩ lúc đấy mẹ mới trồng cây khế này, cây nhỏ để mẹ chắc chỉ trồng quanh quanh gốc thôi, không trồng xa. Mà chồng mình cứ đào cái này xong có. Đâu rồi? Cái này đất cứng lắm em. Đào sâu sâu tí xuống thôi. Đào sâu, đào rộng rộng ra bên này không có. Ơi, đây rồi anh. Ui, để sâu xuống này thấy kịch này. Để anh đào nhé. Hy vọng đây là chiếc hộp mà mẹ giấu. Ui, đây. Ui, hai đây đâu? Đây. Đây nó xem. Ui, phải em ạ, con gạch như sao? Đây, anh trồng xuống dưới này là đất rồi. Mẹ bảo là cái hòm, cái hộp ấy. Hộp. Cái này chắc không phải đấy. Đây toàn gạch vỡ này. Tinh gạch này. Để anh sang với bên này nhé. Về bên này không có. Bao nhiêu năm rồi, mấy chục năm rồi. Cứng lắm. Anh cào ra đi. Sang như thế này mẹ lại bỏ đi. Mẹ ở nhà thì mình có thể còn biết được cái trong cái hộp này như nào, mình đỡ phải tìm như này.
bố mẹ giấu cái gì trong cái hộp đấy, mở liên quan đến tương lai của anh này. Vậy. Đào rộng rộng đi ra ngoài này. Đây nhỉ? Đây không? Không biết hai vợ chồng này có tìm thấy cái hũ mà bà tự báo tiền. Mình tin là trong đấy là có cái bí mật liên quan đến vụ án của người thân của mình. Thôi rồi, mình phải theo dõi hai vợ chồng này mới được. Mình phải lấy lại công bằng cho người thân của mình. Tả mãi không thấy nhỉ? Không để vụ án này chìm sâu như thế. Tả từ nãy giờ sang chỗ này nữa là không thấy nữa. Liệu mẹ có nhớ nhầm không nhỉ? Qua nhỉ? Anh đào ngoài này không thấy đâu. Để anh đào về gần ở đấy không? Chắc mẹ ở đấy cây khế để bên bé mẹ sẽ chỉ chôn ở quanh gốc này thôi. Bây giờ nó to này. Mình đào sâu đi nữa. Em bật đèn lên. Tối rồi. Bỏ vào đây. Chồng mình đi tìm mẹ cả ngày nay em lại mệt rồi. Giờ đào này cũng mệt. Hay để mai đào. Anh rất không tìm được mẹ anh. Chỉ mong muốn tìm làm sao nhanh tìm được cái hộp này để biết xem ý định của mẹ như thế nào. Ở trong chiếc hộp ấy có cái gì bí mật mà của mẹ thì giấu anh là phải bỏ đi như thế. Được, rồi, vợ chồng mình cố gắng nhé. Anh chỉ đào sâu hơn tí nữa xem. Hy vọng mình sẽ tìm được chiếc hộp này. Biết lý do nguyên nhân làm sao mẹ phải bỏ trốn vì chiếc hộp này. Đây có rễ to lắm. Em ơi, đây có chiếc rễ to lắm. Cây rễ nó ăn chắc cái hộp đấy mẹ chôn sâu cho nó lớp rễ này ăn ở trên đỉnh rồi. Em phải điều đào qua lớp rễ này xem có nhá. Ui, rễ to lắm. Ui, em ơi. Đây rồi em ạ. Đây rồi. Ui. Đấy, cái rễ này nó ăn trên cái hộp này em. Rễ to này. Đấy, đây rồi. Ui, con dép này. Trong người của con dép bò ra này. Cho nó cắn đấy. Để anh xỉa bên này. Đây, gốc. Đây, gốc. Đây, hộp đây rồi. Ui, cái hộp sắt này. Có nào, có qua đây. Để anh, em bỏ tay. Để không để anh cho thuồng của anh Bảy nhé. Tôi còn lên được không? Để hàn hết rồi. Em có đây. Đúng rồi. Để em vét hai đầu này đi.
cho. Lên chưa? Để đây chân. Han hết rồi á. Không uổng công vợ chồng mình cố gắng. Không biết hộp này cất giữ cái gì, bí mật của anh mà bố mẹ phải bỏ trốn như thế. Bây giờ tìm được anh lại nửa muốn mở, nửa không muốn mở em ạ. Mình có nên mở không này? Đi, mang vào trong nhà, không có ai nhìn thấy chết. Mang vào trong nhà không có người nào lại nhìn thấy. Rồi, cho vào trong nhà xem cái hộp như nào nhé. À, hai vợ chồng nhà này tìm thấy cái hộp rồi. Mình vào xem trong đấy có cái gì. Để anh mở xem trong này mẹ cất giữ bí mật gì. Hàn đấy. Có một cái bọc đen này. Kỳ dự kỳ vật quá kỹ. Đây cái huy hiệu của bố, đây chắc là của bố. Đây có một, đây mẹ vào sổ tiết kiệm này, sổ tiết kiệm. Đây thẻ ngày xưa của mẹ hợp tác xã, chắc là bố mẹ làm trong hợp tác xã viên này. Đây chắc là kỷ vật của bố đi lại cho mẹ. Chứng nhẫn vàng. Giấy tờ mục thiết rồi. Theo thời gian chắc cũng đây cái giấy từ trước này. Gì lưu giữ, mẹ lưu giữ giờ nó cũ kỹ hết rồi nhỉ. Tưởng là sổ công tác của bố. Cái gì ạ? Để xem đây xem cái gì. Em, đây bức thư bố để lại cho mẹ. Em ơi, anh và em bố viết cho mẹ. Bố và mẹ đã làm hại một tính bạn. Bố bỏ đi, em ở nhà và sinh con rồi nuôi dạy con tay anh nhé. Anh và em đã làm hại một sinh mạng nên anh phải bỏ trốn. Em hãy cất giữ những tờ giấy này và kỷ vật của anh. Đừng bao giờ tìm đến nó nữa. Nếu để bức thư này lọt vào tay người khác, em và con sẽ bị ảnh hưởng đến và tương lai của con sẽ mất. Anh xin lỗi em và con. Nếu em đọc được bức thư này,
Anh đã ở bên Campuchia rồi. Tôi trốn ở Campuchia thật. Hóa ra đây là cái chuyện mà mẹ con giấu anh từ trước đến giờ. Mẹ anh bảo là đừng động đến chiếc hộp. Nếu động đến chiếc hộp này sẽ ảnh hưởng đến tương lai và danh dự của anh. Tất cả sự nghiệp của anh đều mất trắng hết. Nếu anh cả năm thì bây giờ anh tìm lại được chiếc hộp rồi, biết được sự thật rồi. Anh nói ra thì lâu nay anh vẫn là con của kẻ giết người. Thì ra đây chính là bằng chứng. Vụ án bị tạm đình chỉ bao lâu thì vì thiếu những bằng chứng này, mình sẽ phải tìm mọi cách để lấy lại cái bằng chứng này, lấy lại công bằng cho người thân của mình. Chính vì thế này chắc là mẹ mới giấu anh, không muốn cho anh biết. Hóa ra là mẹ giấu anh. Bây giờ vợ chồng mình tìm được rồi. Chúng ta phải cất giấu cái hộp này thật kỹ. Chúng ta mang về bên nhà bên để không thể để đây được. Hai vợ chồng này định làm gì ấy? Em nghĩ là định tiêu hủy con cái này đi. Hai vợ chồng này định phi tang vật chứng à? Anh là một cảnh sát, anh làm trong ngành pháp luật, không lý ở đâu. Mình nếu mà anh nghỉ thằng này thì anh làm sao được xứng danh là một người công lý nữa. Biết đâu cái đấy của bố là chỉ là một cái tai nạn khác gây đến chết người thôi sao? Anh phải tìm ra sự thật. Thôi, mình cứ cầm về bên nhà. Anh sẽ phải tìm ra sự thật để nếu có gì anh nhận liên quan cho bố anh. Bây giờ anh là người cầm công lý mà anh là đi tiêu hủy bằng chứng thì không xứng đáng được. Chắc hai vợ chồng này mang về bên nhà bên kia đấy. Mình phải theo dõi được. Đóng cửa. Hai vợ chồng nhà này mang về bên kia thôi. Mình phải theo dõi mới được. Đấy, em cầm